Bạn có biết board game Hội phố được dựa theo bối cảnh của phố cổ Hội An? Và board game này từng có một phiên bản của năm 2019. Các nhân vật trong game đều có những ngành nghề khác nhau và kỹ năng của chúng có liên quan khá mật thiết tới tạo hình. Tất cả sẽ có trong Soi Board Game tập đặc biệt Hội phố. Trước khi vào video, chúc mừng năm mới tất cả mọi người nha. Mình xin phép được gửi lời cảm ơn sâu sắc tới những bạn subscriber cũng như là những hội viên đáng mến của K-Board Game. Đồng thời gửi lời chúc sức khỏe tới các bạn và cảm ơn Ngũ Hành Game rất nhiều vì đã cung cấp các thông tin thú vị cho số Soi Board Game đặc biệt này. Chúc các bạn ngày càng phát triển và gặt hái được nhiều thành công hơn nữa. Nào, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Ý tưởng khởi nguồn kỹ năng nhân vật. Khi xây dựng hội phố, Ngũ Hành Game đã chia thành 3 nhóm từ 1 đến 5, 6 đến 10 và 11 đến 15. Nhóm lớn do dễ kích hoạt chức năng nên cần được cân bằng, đấy là lượng tiền thu về cao và chức năng phải mang đến một sự có hại cho bản thân. Nhóm trung bình là từ 6 đến 10, nhóm kỹ năng bất ngờ, điều phối dòng tiền giữa các người chơi, tức là sẽ không lấy tiền từ ngân hàng ra. Và nhóm nhỏ là nhóm dễ kích chức năng nhất và cũng là cách thêm tiền từ ngân hàng vào trong trò chơi theo cách sáng tạo. Hội phố có 2 phiên bản. Hội phố 1 được ra mắt vào tháng 5 năm 2019 và hội phố 2 được ra mắt vào cuối năm 2021. Các bạn có thể xem video trên kênh của mình. Đấy, các update của hội phố 2 đã được gom góp và nghiên cứu từ năm 2020. Khi mà hội phố 1 đang hoạt động thì các bạn ấy đã tiến hành cho phát triển và vẽ cho hội phố 2 luôn. Có một khoảng thời gian mà các designer đã gặp nhau tại Board Game Station quận 10 và trải nghiệm một vơ hội phố có bidding. Nhưng sau một thời gian test thì team thấy là giữ nguyên hội phố và cân bằng lại sẽ hiệu quả hơn. Và nếu như các bạn không biết ý, thì trong hội phố 1 sẽ không có nghề nghiệp hay tên của chức năng, nhưng trong hội phố 2 thì có. Có một fact đơn giản ở đây, đấy là khi làm hội phố đã dẫn đến cái việc mà hai tác giả của chúng ta đã phải chơi tựa game này quá nhiều và sẽ không ai có thể rủ hai tác giả chơi hội phố cùng nữa bởi vì họ đã quá ngán rồi. Ý nghĩa của các nhân vật và chức năng. Có thể các bạn không biết thì các nhân vật sẽ được vẽ theo chức năng. Số 1 là một nhân vật ma mãnh, bởi vì là nhân vật này luôn luôn có thể kích hoạt được chức năng nên là Ngũ Hành Game đã cho một cơ chế quản tù tì vào để nhân vật có khả năng bị thua, dẫn đến rủi ro bị mất tiền. Như vậy sẽ khiến cho người chơi phải tính toán nhiều hơn. Và nhân vật số 1 biểu thị cho một sự danh mãnh, vậy nên là số 1 được gán cho con chuột. Nhân vật số 2 là một nhân vật hiền lành nên dễ được nhận tiền. Dùng số 2 thì gần như là không có quá nhiều rủi ro, nên là Ngũ Hành Game đã thêm một cơ chế vào, đấy chính là thiên địch, khiến cho số 2 khi gặp số 12 sẽ gần như là không lấy được tiền. Và tất nhiên đó là hình con trâu. Nhân vật số 3 có chức năng bảo kê nên là Ngũ Hành Game cho hình con cọp vào để cho nó bậm trợn một chút. Tuy nhiên các bạn có thể thấy là tí xỉu dần nó theo 12 con giáp, đúng không ạ? Nhân vật số 4 là con thỏ, chỉ có ở bản hội phố thứ 2 năm 2021, có chức năng sai khiến, yêu cầu một thẻ phải xuất hiện ở lượt sau và được vẽ là bà chủ của một quán cao lầu. Hồi xưa ấy, thì các quán ăn là nơi trao đổi thông tin và nhờ cậy bà chủ, nên thố lương một ai xuất hiện thì người đó phải xuất hiện. Số 5 là Mão Đại Mễ Chân. Chức năng này là chỉ điểm. Ngũ Hành Game đã gán cho nghề buôn vũ khí. Nó theo kiểu là bạn biết ai là buôn hàng cấm ấy, nên là đi gọi là tống tiền, yêu cầu họ là phải xì tiền ra, không thì mình sẽ như nào đấy báo công an chẳng hạn. Nhân vật số 6 là Chế Naga, là nhân vật có trong bản 2021. Nhân vật này làm theo concept của Vương Tử Nước Chân Lạp nên quần áo sẽ đắp vàng, mặt mũi thì không hiền. Vì là nhân vật trong hoàng tộc nên có thể sai khiến và có quan hệ rộng. Nhân vật số 7 đấy là Long Nhất Đấu, là một ông già rồng Nhật. Ý tưởng của nhân vật này là lão làng trong hội thương nhân nên được vẽ làm nghề buôn gốm. Đồ cổ, lông trắng bằng với việc là tóc trắng, già rồi á. Dáng đứng khoanh tay là hình tượng ông chủ tuy im nhưng lại rất nguy hiểm. Như vậy một phần nào đã hợp với chức năng là cấm vận tiền tài của một lượt. Long Nhất Đấu xuất hiện cái là không ai được lấy tiền về luôn. Chức năng số 8 là chức năng đi cướp tiền của người khác. Ngũ Hành Game đã chọn con rắn nhìn cho nham hiểm và là rắn của nước Đức. Vì ở trong tài liệu mà Ngũ Hành Game đã nghiên cứu thì thương nhân người Đức buôn giấy ở Hội An nên là con rắn này nó buôn giấy á. Số 9 có chức năng đổi tiền, quyến rũ hai người nghe lời mình đổi tiền với nhau hoặc đổi tiền cho mình. Như các bạn thấy ở đây thì hình của cô ngựa này rất là kiêu kỳ và đáng yêu, rất là quyến rũ. Và để phù hợp với sự sang chảnh này, Ngũ Hành Game đã cho cô ngựa này bán đồ trang sức và ngọc trai các loại để sự lấp lánh, nó làm lóa mắt người khác. Số 10 là con cừu chỉ xuất hiện trong bản 2021. Kỹ năng này ý muốn nói là khi mà mình nghèo nhưng mà mình tích đức thì mình sẽ có lợi. Nên vẽ là nhân vật này tích đức bằng việc bán tượng Phật. Tức là người này là một người không tham sân si và chỉ muốn là truyền đạo cũng như là bán các sản phẩm liên quan đến đạo thôi để cho cuộc đời đã an nhàn. Số 11 có chức năng nhờ cậy nên cho nghề nghiệp là thầy thuốc và nghiên cứu y học, dễ nhờ vả và làm cho người khác làm việc giúp mình. Nhân vật thứ 12 chức năng là ăn ké hợp đồng, nghề nghiệp là quản lý văn thư giấy tờ. Ý tưởng ở đây đó chính là những cái người quản lý văn thư ấy, giấy tờ nên là sẽ có nhiều cái tin mật và có thể làm những cái trò blackmail hay là những cái mà khiến cho người ta phải cho mình những cái quyền lợi. Khi các bạn để ý kỹ về artwork thì phần lông mày khinh khỉnh lên thể hiện là họ khá tài giỏi và mọi thứ trong tính toán hết rồi. Nhân vật số 13 là biểu thị cho con gà. Nhân vật này thì không có chức năng gì cả nên là cho bán nhạc cụ, kim khí. Nói chung là cái chức năng là khi mà các bạn được kích hoạt thì các bạn gáy
cũng là biểu thị là khi mà các bạn cảm thấy bất công ý, thì bạn chỉ có thể dùng âm nhạc để có thể nói lên tiếng lòng thôi. Số 14 đến từ châu Âu là Tuất Quận Chúa. Nhân vật này làm nghề buôn trà, một mặt hàng rất hot thời đó, và chức năng thì có xu hướng là từ thiện. Số 15 là Hợi Hầu Tước, cũng đến từ châu Âu và là một trong hai nhân vật quyền quý giàu có trong tựa game này. Vậy nên cũng có chức năng liên quan đến việc xã giao. Hợi Hầu Tước được vẽ theo ý tưởng là chuyên buôn các cái đồ độc lạ từ châu Âu và bán cho dân kinh doanh. Như vậy thì cần cái sự xã giao rất là nhiều. Và cuối cùng đấy là cái thuyền buôn. Thuyền buôn thì được vẽ theo thuyền Chú Ấn ở Hội An. Và đó là toàn bộ những thứ mà chúng tớ soi được trong tựa game Hội Phố. Bạn thấy video này thế nào? Nếu thấy hay, hãy cho mình một like, một share cũng như là một subscribe. Và tốt hơn nữa thì các bạn có thể đăng ký phần hội viên để cho chúng mình thêm nhiều động lực hơn trong việc xây dựng các nội dung thú vị liên quan đến board game trong thời gian tới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé. Tạm biệt. Chơi board game đơn giản nhưng không nhàm chán.